Chiều ngày 17 tháng 4, Công an huyện Diễn Châu, Nghệ An đã bắt được Chu Văn Sơn, 35 tuổi, ở xóm Quyết Thắng, xã Diễn Bích, huyện Diễn Châu, đưa về trụ sở để thuyết phục công tác điều tra. Hàng trăm người dân địa phương và các xã lân cận tập trung tại Ủy ban Nhân dân xã Diễn Bích để theo dõi. Nhiều người vẫn chưa hết bàng hoàng trước sự việc chưa từng xảy ra ở địa phương. Theo nhân chứng, sáng cùng ngày, Chu Văn Sơn đến chợ Diễn Bích và trộm đồ của người dân thì bị công an phát hiện, truy bắt. Nghi phạm bỏ trốn qua nhiều ngõ ngách rồi bất ngờ dùng dao cầm khống chế anh Nguyễn Văn Quảng, 34 tuổi, trú cùng xóm. Sau khi khống chế con tin, Sơn bắt nạn nhân lái xe chở qua nhiều con đường khác nhau, từ xã này sang xã khác. Riêng hắn ngồi sau, kề dao ngang cổ nạn nhân. Theo chị Nguyễn Thị Quỳnh, 32 tuổi, ở xã Diễn Bích, trưa cùng ngày đang đi xe máy ở ngoài đường, chị thấy Sơn kề dao ngang cổ anh Quảng, bắt lái xe rẽ sang xã Diễn Ngọc. Phía sau, nhiều người dân và công an chạy theo. Có người dùng điện thoại ghi hình, nhưng không ai dám vượt lên. Anh ta vừa khống chế nạn nhân, vừa hô, tránh ra, tôi phải dạt sát vào mép đường, chị Quỳnh nói. Anh Hoàng Đức Thượng, một người dân theo sát cuộc khống chế bắt con tin, kể lại, khoảng hơn 12 giờ, anh Quảng bị thương nên chạy xe loạng choạng, suýt ngã xuống đường. Tuy nhiên, kẻ khống chế vẫn bắt nạn nhân, tiếp tục điều khiển xe chạy về xã Diễn Bích. Suốt nhiều giờ, nghi phạm không hề tỏ ra nao núng, dù biết bị theo dõi. Sau khi ra khỏi xã Diễn Bích, nghi phạm bắt nạn nhân chở lòng vòng qua các xã Diễn Ngọc, Diễn Kim, Diễn Hải, trên quãng đường dài hàng chục km. Đến hơn 13 giờ, nghi phạm bắt con tin quay trở lại xã Diễn Bích, đi qua các con đường trong xã. Lúc này, hàng chục công an đã mật phục tại các ngã đường. Tuy nhiên, trước can ngăn của cảnh sát, nhiều người dân vẫn hiếu kỳ đổ ra xem, gây khó khăn cho việc truy bắt nghi phạm. Đến gần 14 giờ, Chu Văn Sơn bắt anh Quảng điều khiển xe về sát nhà mình ở xóm Quyết Thắng. Tại đây, anh Nguyễn Văn Điệp, công an viên xã Diễn Bích, và 3 công an viên của xã này tiếp cận, thuyết phục Sơn thả con tin. Nghi phạm một tay cầm dao, một tay cầm kéo, uy hiếp con tin và yêu cầu lực lượng chức năng cho hút một điếu thuốc lào. Lợi dụng lúc sơ hở, anh Điệp lao vào gạt chiếc kéo văng khỏi tay Sơn. Tuy nhiên, con dao trên tay Sơn đã cứa vào cổ anh Quảng, khiến nạn nhân bị thương. Hung thủ bị cảnh sát khống chế, bắt giữ, đưa về trụ sở xã. Bác sĩ Chu Minh Thọ, trạm y tế xã Diễn Bích cho biết, nạn nhân Quảng bị một vết sắc nhọn cứa ngang cổ, chảy nhiều máu nhưng chỉ là phần mềm, không nguy hiểm đến tính mạng. Ngoài ra, người đàn ông này còn bị một vết thương ở mé ngoài cẳng tay phải. Sau khi sơ cứu ban đầu, nạn nhân đã được công an đưa lên xe cấp cứu, chuyển lên tuyến trên để kiểm tra, vì có thông tin cho rằng Chu Văn Sơn bị nhiễm HIV. Trao đổi với Thượng tá Trần Văn Khang, Phó trưởng Công an huyện Diễn Châu cho biết, hiện nghi phạm đã được đưa về trụ sở công an để lấy lời khai. Điều tra mở rộng, bước đầu, cảnh sát xác định Chu Văn Sơn có biểu hiện ngáo đá.